khi mà bọn em hủy cái show diễn đó thì mới là vấn đề. Nhiều cái chuyện nó còn khác hơn nữa. Thì mọi người lại đổ lỗi cho mẹ em, là nói mẹ em ép bọn em là phải diễn ngoài mưa, phải đi cày để kiếm tiền. Nói mẹ em là hai đứa trai thẳng, ép mẹ bắt hai đứa phải tạo trò như vậy để cố tình câu like hay là cho mọi người chú ý vào. Thực sự tất cả đều là sai hết hoàn toàn. Mẹ em là một cái người mà kiểu rất là không chịu nhận show cho bọn em luôn. Bọn em muốn nhận show nhưng mà mẹ lại không cho. Mẹ muốn nói là dành thời gian đó để cố gắng tạo sản phẩm thôi, đừng đi diễn quá nhiều, nó sẽ làm cái hình ảnh bị mờ nhạt. Nhưng mà một số bạn lại không hiểu. Một số bạn lại nói là mẹ bắt đi diễn, mẹ bắt phải cài MV. Rồi về cái chuyện có Thiên An xuất hiện thì mọi người lại nói là Thiên An lại là con riêng của mẹ em. Trời ơi, cái chuyện đó là nó cực kỳ nhạy cảm luôn á. Và em thấy như vậy là lại xúc phạm đến mẹ của mình, như vậy rất là buồn. Thực ra á, em cũng suy nghĩ rất là nhiều, bao khi em muốn làm, nhưng mà với cái tính của mọi người ở trên mạng xã hội á, thì bây giờ mọi người có cái quyền tự do ngôn luận, cho nên là mọi người cứ chửi trước đã, mọi người cứ nói trước đã, còn mọi chuyện không sao. Ai cũng muốn đưa cái comment của mình chửi á, chửi thật hay để được thật là nhiều like. Cái chuyện đó ai cũng rất là thích. Mặc dù là em nói thật là có nhiều người không ghét bọn em đâu, nhưng mà vẫn thích như vậy đó để có nhiều like đó. Thì đó là cái hiện trạng thực. Và cái chuyện ví dụ giống như là những cái sản phẩm của bọn em á, ví dụ bây giờ một ngày nào đó bọn em mặc một bộ đồ đi, thì mấy bạn, có một số bạn lại nói đồ đó là do mẹ bắt mặc nên xấu, cái gì cũng đổ lỗi cho mẹ em. Mà trong khi đó mẹ em là một cái người luôn luôn đứng sau bọn em để ủng hộ, để làm hết tất cả những cái việc cho bọn em, từ cái bữa cơm, từ cái quần cái áo, rồi xong rồi tới hướng đi về âm nhạc. Sai bây giờ em đàn sai một nốt thôi mẹ em cũng biết. Thực ra ngay cả bản thân em chưa biết, nhưng mà mẹ em còn thấy được những cái lỗi của bọn em mà mẹ em đang khắc phục từ từ. Rồi cái khoảng thời gian quá sớm để bọn em mới bước lên được cái con đường nghệ thuật của mình, thì mọi người cứ đổ hết lỗi cho bọn em. Giống như là mới đây nữa thì lại dính cái vụ Mitty và bọn em ấy, thì mọi người lại có ý kiến trái chiều. Đó là lúc ban đầu mọi người bảo á, là thôi đổi nữ diễn viên đi, để Thiên An đóng hoài thì không được, tẩy chay Thiên An. Xong bây giờ tới bắt đầu suy nghĩ thấy như vậy, thấy thôi cũng vì mọi người nghe ý kiến mọi người rồi, ok, bắt đầu mới là đổi cái concept trong MV. Đổi cái bạn cũng rất khó để mà Mitty theo lịch trình là quay 3 ngày 23, 24, 25, nhưng mà vì Mitty bắt buộc phải đổi lại 22, 23, 24, là phải thay đổi rất là nhiều thứ để có thể mời được Mitty, rất khó. Và sau đó cuối cùng bây giờ MV ra thì mọi người lại đòi tẩy chay Mitty. Cho dù mình làm thì mình có thể lắng nghe ý kiến của mọi người đó, thì mình có thể làm sao để có thể phù hợp nhất có thể thôi, chứ không thể nào mình có thể làm vừa lòng hết tất cả mọi người được. Và chính vì cái chuyện đó là mẹ em lại bị là cái người chịu đòn nữa, là nói tất cả đổi đồ các thứ, đổi diễn viên là do mẹ em bày ra hết, cái gì cũng đổi lỗi vào mẹ em hết. Nói gì đi bạn? Thì nãy giờ ông nói hết rồi. Thật ra nói chung là dần đi một khoảng thời gian, nói chung là cũng không có dài nhưng cũng không ngắn. Đối với em hiện tại thì em cảm nhận thấy thật sự nếu một thành phần fan của em á, không phải đơn giản là họ chỉ thích thôi, mà họ còn có nhiều suy nghĩ khác nữa. Cho nên là em suy nghĩ là nếu thật sự bạn đó là fan của em, chắc chắn bạn không nói vậy. Tại vì fan em, tụi em dễ thương lắm, thật sự dễ thương lắm, họ hỗ trợ tụi em rất là nhiều. Thì chính vì những điều đó em mới cảm nhận thấy là đôi khi những cái lời nói cũng như là những cái điều hiện tại đang xảy ra có thể là do một phần cũng không phải thật sự là fan của tụi em. Thì họ chỉ muốn nói ra những cái gì mà họ thích thôi, chứ họ không nghĩ cho tụi em. Thì chắc chắn những bạn đó chưa chắc phải là fan của tụi em.
Tại vì fan của tụi em có những cái đức tính rất là khác, họ dễ thương, họ gần gũi, hoặc là họ rất ủng hộ, họ biết tụi em đang làm gì, hoặc là họ biết hai đứa em như thế nào. Em từng chứng kiến một cái cảnh em đi diễn, trước khi biểu diễn em sao chết, các bạn nam nó cực kỳ ghét em, cực kỳ không thích luôn. Nhưng tới khi diễn cũng là chính bạn đó, bạn đã cầm máy quay, bạn đã làm vlog đó luôn, thì bạn đó lại là người quay và hô to, hô hét. Trước đó thì bạn đó là một người nói chung là không thích đi chụp hình, như khi bạn ấy còn không chụp hình, đó là bằng bạn nam. Nhưng mà tới khi tối diễn á, tại vì bạn đứa đứng gần em quá, thêm nữa là bạn đó quay cái máy nhỏ thì em dễ để ý hơn. Tại vì những cái người hay xài vlog á thì họ hay quay cái máy nhỏ, thì chính bạn đó mới là người kiểu gọi to, hô to, nói chung là sung quẩy theo cái bài hát. Thì em mới cảm thấy là cái cảm xúc của con người ta nó thất thường lắm, nó không phải là cố định, cũng không phải là chỉ duy nhất bạn đó như vậy. Thì em còn nghĩ là nói chung là có thể họ trên mạng như vậy thôi, em chưa bao giờ nghĩ xấu họ, cũng chưa bao giờ ghét ai mà nói cái gì xấu em á. Em đều xem những điều đó như cái đóng góp, chưa chắc họ nói trên mạng như vậy là họ sẽ ghét em ở ngoài đời, họ không thích em ngoài đời. Nói chung là có những rất là nhiều thứ xảy ra trong cuộc sống. Thật ra là bọn em cũng có làm thử rất là nhiều lần rồi, nhưng mà FC càng ngày càng một gia tăng ấy, cho nên là mình nói được một nhóm người đầu tiên, nhưng mà bắt đầu một nhóm thứ hai lại vào tiếp nữa, thì mình không thể nào cứ lâu lâu mình lại nói một lần. Thì ngay như cái vụ mà từ ban đầu, từ em ngày trước đi, thì tất cả mọi người vào FC á đều phải có chứng minh nhân dân, hoặc là một cái gì đó để chứng minh mọi người là một cái người đàng hoàng và có thể so sánh được là người đó có thật. Ví dụ giống như là phải có một cái chứng minh nhân dân, hoặc là một cái thẻ học sinh, hoặc là bất kỳ một cái giấy tờ tùy thân nào đó để chứng minh họ là người thật. Bởi vì sao? Bởi vì đã có trường hợp rồi, giả danh đi vào trong FC của em để lừa tiền của các bạn fan, bảo là để đóng góp hay cái gì đó ba la rất là nhiều, từ thiện đồ này nọ, là lừa đảo, vào trong FC lừa đảo. Cho nên là vì sao em mới có cần cái đó, là cho dù lỡ có chuyện gì xảy ra, bọn em vẫn biết được cái người đó là ai, thì mới cần những cái giấy tờ đó để chứng minh thôi, chứ không phải là để cần phải nắm lai lịch hay cái gì đó kinh khủng cả, không à. Bọn em chỉ muốn là bảo vệ cho fan của mình nếu có thể. Và gần đây vừa mới hôm qua hôm kia gì đó xuất hiện một cái vụ, đó chính là có một người lấy hình của một cái bạn nữ khác giả danh vào trong FC của bọn em, bảo với FC, và trong FC có nhắn tin lại cho em nói là có một cái bạn ở ngoài Hà Nội bị bệnh tim gì đó, và xong phẫu thuật xong bây giờ chỉ còn khoảng 40% sống sót thôi, và đang hôn mê bất tỉnh, rất cần được hai anh để ý tới đó, và kêu gọi mọi người hãy ủng hộ chuyển khoản hay gì này nọ. Và có bạn đã bị lừa. Thực ra bây giờ cuối cùng cái người bị sử dụng hình ảnh đó, họ lại lên tiếng, là họ bảo là trời đất ơi, tôi vẫn còn đang sống sờ sờ ở đây nè, tại sao lại nói như vậy, tại sao dùng hình ảnh của tôi để lừa gạt mọi người. Và hiện tại cái câu chuyện đó đang gây tranh cãi ở trong FC đó, và bắt đầu có thể là lần này em sẽ sử dụng biện pháp mạnh để có thể xử lý được vụ này. Đó là do là cái lúc ban đầu khi mà mọi người hiểu lầm tại vì sao mà đi vào FC của Sắc và KICM cần phải có chứng minh giấy tờ tùy thân, người sổ hộ khẩu đồ này nọ đó. Đó là bây giờ chính vì cái sự sơ suất đó là bây giờ mới ra cái hậu quả nghiêm trọng như thế này, là một số bạn trong FC bị lừa tiền triệu. Và bây giờ bắt đầu bọn em sẽ dùng biện pháp mạnh hơn để có thể xử lý được. Và còn một phần nữa đó chính là ở người khác đi vào những cái FC của những anh chị nghệ sĩ khác, báo tự xưng là fan của Sắc và KICM, xong rồi khiến cái sự lời qua tiếng lại giữa các FC với nhau và gây chiến. Đó là có những người tự xưng là fan của Sắc và KICM, nhưng mà trong khi đó lại đi chửi những người nghệ sĩ khác hoặc là chửi những FC khác, thì gây tổn hại rất là lớn cho cái uy tín của bên em. Về cái chuyện này thì em thấy nó rất không khả thi mấy để có thể xử lý được, bởi vì bây giờ với cái quyền tự do ngôn luận của mọi người á thì rất khó để có thể xử lý được. Vì hầu như vào tất cả những cái bài đăng của những anh chị nghệ sĩ hay là một cái thông tin gì đó ai cũng chửi hết, và chửi chỉ để được like thật là nhiều, chửi chỉ để lên top. Và cái hiện trạng này
em không biết là nếu mà không làm mạnh thì nó sẽ diễn ra đến bao giờ nữa. Và rất nhiều người bị, ví dụ giống như là cái vụ vừa xong là cái vụ về cái chuyện mà giả danh là có một cái người bạn bị mổ tim hay gì đó, là xong rồi bị giống như còn 40% sống sót á, thì cái chuyện đó là không có thật. Và có thể là bởi vì đây là cái sự việc mà có mang đến tính chất lừa đảo về tiền, và em có thể chắc em sẽ nhờ bên phía công ty, có thể là nhờ công an vào xử lý vụ này, bởi vì đây là một cái việc mang cái tính chất lừa đảo, gây tổn hại thứ nhất là cho đến cái uy tín của bên em. Bây giờ thử giống như là mọi người không biết, mọi người lại tưởng là cái người đó là do chính bên em tạo ra để lừa tiền fan thì sao? Cái đó sự việc nó còn gây tranh cãi nhiều hơn nữa. Còn về cái phần mà biện pháp mạnh thì trước mắt là về phần Facebook bọn em á, thì chắc có thể là sẽ chặn một số bạn và có những cái comment hoặc là những cái hành động không tốt, và ví dụ giống như là nói xấu bọn em, và kiểu giống như là nói về công ty bọn em á là một cái công ty rất là bào nghệ sĩ, mà trong khi đó em đang chính là giám đốc đại diện của công ty, là chả là em là người hại ra hai thằng luôn đó. Thì mọi người nói là công ty đang bóc lột sức lao động và công ty bài trò này nọ để có thể là câu like hay câu view gì đó. Thì trước mắt là bọn em sẽ chặn một số bạn để có thể là tạm thời giải quyết được cái vấn đề này. Còn về cái việc sau đó thì chắc chắn là phải kiếm một cái biện pháp nào đó mạnh hơn để có thể xử lý được cái việc này.